Anh ơi, có phần mềm nào để đọc văn bản không? Ừ, cho nên không có cái nào hết này. Vâng, hỏi bố về đó bên người đang chờ quá trời. Gửi hồ sơ đấy rồi. Bên nào? Đây. Hello mọi người. Đứng. Ờ, được luôn, ngon. À, được luôn. Không lắp đèn không. Khoa cố gắng sửa cho để cái máy để lấy hình đẹp của con. Để em có cái máy để... Mọi người đợi em xíu nhá. Mọi người nghe cái gì chưa? Được, được mà anh. Được mà. Mọi người đợi em xíu nhé. Sợ nó vào nó hôn. Rồi. Rồi ok. Thêm đi nữa. Xoay đi nữa. Rồi. Quan trọng bây giờ cái này nhét vào đâu. Có được rồi anh nhỉ? Nó ổn định là được rồi. Không bị tay cầm máy cho bên đây. Đọc comment thì hơi bị khó một tí. Không sao cả. Có. Em chào mọi người nha, em chào mọi người. Rồi, được rồi. Cho nên cái đèn kia hát xuống đi qua. Để cho nó được. Em chào mọi người, bắt đầu chưa? Lâu lắm rồi mọi người. Lâu lắm rồi mới stream đúng mọi người. Đi.
Thôi được rồi anh, em đọc được hết comment rồi. Quá là chơi nhé mọi người. Em chào chị. Em chào chị. Đấy, nó đẹp hẳn. Anh chơi có màu hồng rồi. Em đùa, em đùa. Em đùa. Mỹ nhỏ ok. Em hát cái bài mọi người thích nhất nhá. Đã hát bài gọi tên em trong đêm. Trước khi hát thì em chào mọi người nhá. Chào các cô chú, anh các chị, chào các bạn. Lâu lắm rồi gặp lại mọi người. Mọi người khỏe chứ à? Chúc mọi người một buổi tối vui vẻ. Và ngay sau đây chúng ta người hát quen thuộc. Tên em trong đêm. Nghe đấy nhạc chưa mọi người? Đêm nghe hạt mưa rơi, lòng chợt nhớ em vô cùng. Chuyện tình ngày ấy không sao quên được. Giờ hai ta ở hai nơi, lòng người cố nghĩ đến bao giờ. Lúc trước anh ra đi là có lý do. Nếu biết trước tương lai anh đã chẳng yêu em, nhưng con tim không thể quên được em người ơi. Nước mắt đã rơi vì nhờ em, mong em trong từng đêm vắng, mong cho em luôn được hạnh phúc nơi phương trời xa. Gọi tên em trong đêm, trái tim này xót xa. Người yêu ơi hãy quên những năm tháng êm đêm hôm nào. Gọi tên em trong đêm để mình anh chịu nỗi đơn đau. Một thế giới khác mang anh đi chẳng thể nào có em. Cậu gọi tên em trong đêm sẽ chẳng thể có nhau. Tình duyên ta thế thôi chắc có lẽ đã được an bài. Gọi tên em trong đêm để mình anh chịu nỗi. Nghe được mà, nghe được không mọi người? Nếu biết trước tương lai anh đã chẳng yêu em, nhưng con tim mình không thể quên được em người ơi. Nước mắt đã rơi vì nhờ em, mong em trong từng đêm vắng, mong cho em luôn được hạnh phúc nơi phương trời xa. Gọi tên em trong đêm, trái tim này xót xa. Người yêu ơi hãy quên những năm tháng êm đêm hôm nào. Gọi tên em trong đêm để mình anh chịu nỗi đơn đau. Một thế giới khác mang anh đi chẳng thể nào có em. Gọi tên em trong đêm sẽ chẳng thể có nhau. Tình duyên ta thế thôi chắc có lẽ đã được an bài. Gọi chưa.
Chào mọi người. Cô gọi thêm bia đi em. Em chào mọi người nha, em chào mọi người mới vào. Bạn bài chỉ một cái gật đầu đúng không? Đồng ý. Ok, ngay sau đây để ghi tặng mọi người bài hát chỉ một cái gật đầu. Bài hát rất là hay. Bài hát rất hay của bạn Giang Nguyễn, chỉ một cái gật đầu.
vẫn như ngày nào nhỉ? Em chào mọi người nhé, em chào mọi người. Cái gì nhỉ? Ai rồi cũng khác đúng không? Ai rồi cũng khác thôi. Ai rồi cũng khác đúng không mọi người? Xin chào mọi người nhá. Chào tất cả mọi người. Mọi người yêu cầu nhá. Cứ chơi như ngày xưa thôi. Mọi người thích bài gì thì em sẽ hát bài đó. Hôm nay em rảnh mà. Hôm nay em rảnh thôi, tí nữa em mới bận. Và sau đây sẽ là ca khúc Ai rồi cũng khác. Này tặng cho cái bạn gì đó em quên mất tên rồi. Rồi ok, let's go. Chào mong không quên, ok anh Phạm Cường ơi. Sau bài này nhá. Đường rộng thênh thang, bước chân em đi về đâu? Lời nào cho nhau với bao niềm riêng chôn giấu? Đường một đường em đi, với đường một đường anh bước. Từ nay duyên đã cạn, tình đã hết. Gượng cười lên đi, lấp che bao nhiêu niềm đau. Điều gì rồi cũng qua, sớm mai thời gian buồn xóa. Là vì rồi ai cũng khác, làm cuộc tình này sơ sắc. Còn nhiều điều chưa nói nhưng chẳng nên lời. Đâu bàn tay anh nắm tay em ngày xưa đó, đâu bàn tay giao phó cả cuộc đời. Đâu rồi nụ hôn nóng, đâu rồi bàn tay ấm đã luôn bên anh dù cho gian khó vây quanh. Con người lạc qua lắc giữa nụ cười và nước mắt, vui thật nhiều nay đã khóc thật nhiều. Mong người nhiều may mắn trên đường dài em bước, hãy quên anh như chưa từng nhìn thấy trong đời. Thời gian không chỉ làm xoa dịu những nỗi đau, nó còn làm người ta thương trở thành một người khác. Dạ, chúng dạ, ta chào mọi người. Nhau được, anh sẽ ổn thôi. Không nghĩ chúng ta phải ghét bỏ nhau. Bài sau là trăm năm không quên nhé. Đừng là vì chúng ta giống như con đường, đã khác những con đường. Em chào mọi người. Thì sẽ khác những con đường khác, ở những nơi khác, ai rồi cũng khác. Đường rộng thênh thang, bước chân em đi về đâu? Lời nào cho nhau với bao niềm riêng chôn giấu? Đường một đường em đi, với đường một đường vinh bước. Từ nay duyên đã cạn, tình đã hết. Gượng cười lên đi, lấp che bao nhiêu niềm đau. Điều gì rồi cũng qua, sớm mai thời gian bôi xóa. Là vì rồi ai cũng khác, làm cuộc tình này sơ sắc. Còn nhiều điều chưa nói nhưng chẳng nên lời. Yeah. Đâu bàn tay anh nắm tay em ngày xưa đó, đâu bàn tay giao phó cả cuộc đời. Đâu rồi nụ hôn nóng, đâu rồi bàn tay ấm đã luôn bên anh dù cho gian khó. Thật nhiều nay đã khóc thật nhiều. Mong người nhiều may mắn trên đường dài em bước, hãy quên anh như chưa từng nhìn thấy trong đời. Đâu bàn tay anh nắm tay em ngày xưa đó, đâu bàn tay giao phó cả cuộc đời. Đâu rồi nụ hôn nóng, đâu rồi bàn tay ấm đã luôn bên anh dù cho gian khó vây qua. Mong người nhiều may mắn trên đường dài em bước, hãy quên anh như chưa từng nhìn thấy trong đời. Hãy
À, vẫn vui như ngày đầu tiên đúng không mọi người? Ok, em theo yêu cầu mọi người tiếp theo nhá. Em chào mọi người mới vào nhá. Đó là bài Trăm năm không quên của anh gì em quên mất tên luôn rồi. Ok, sau đây sẽ là Trăm năm không quên. Bài hát rất hay của anh Quang Hà, của nhạc sĩ Đức Thịnh. Không gian mênh mông quá, nhưng niềm vui khi xưa vẫn đây. Sao mi huyền cay bóng dáng người tình ngày nào đâu thấy. Khi xưa nơi đây có gió với mây theo ta hát ca. Rồi ngồi đây hôm nay gió mây đã xa, cô đơn đưa ta về đâu. Ngày em ra đi anh như hóa điên, nỗi đau không ngừng, thương nhớ không nguôi, cơn đau hoài không dứt. Rồi anh ra đi nơi xa có quên vết thương hôm nào, yêu dấu ta trao nhưng sao lòng vẫn đau. Người ơi có nghe không, lòng anh có riêng em thôi. Dù anh ra đi để cố quên, lòng vẫn mãi sao không thể quên. Người ơi có nghe không, lòng anh vẫn trong chẳng năm sau khi xa đời anh vẫn không quên. Cái gì vậy em đi hóa điên à? Chào U, chào bố, em chào mọi người. Không gian mênh mông quá, nhưng niềm vui khi xưa vẫn đây. Sao mi huyền cay bóng dáng người tình ngày nào đâu thấy. Khi xưa nơi đây có gió với mây theo ta hát ca. Rồi ngồi đây hôm nay gió mây đã xa, cô đơn đưa ta về đâu. Ngày em ra đi anh như hóa điên, nỗi đau không ngừng, thương nhớ không ngừng, hoài không dứt. Rồi anh ra đi nơi xa cố quên vết thương hôm nào, yêu dấu ta trao nhưng sao lòng vẫn đau. Người ơi có nghe không, lòng anh có riêng em thôi. Dù anh ra đi để cố quên, lòng vẫn mãi sao không thể quên. Người ơi có nghe không, lòng anh vẫn trông mong, dù là trăm năm sau khi xa đời anh vẫn không quên. Người ơi có nghe không, lòng anh có riêng em thôi. Dù anh xa đi để cố quên, lòng vẫn mãi sau không thể quên. Người ơi có nghe không, lòng anh vẫn trông mong, dù là trăm năm sau xa đời anh vẫn không quên. Dù là trăm năm sau khi xa đời anh vẫn không quên. Em xin hai pha lê, pha lê một đơn hát. Dạ. Xin chị Pha Lê ca sĩ. Chị Pha Lê á. Pha Lê của em chào chị Pha Lê. Ủa chị Pha Lê đâu à? Mọi người yêu cầu đi, em không nhìn thấy bài gì nữa. Mọi người thích nghe bài gì nữa?
Rồi mọi người gửi cậu em tự an nhá. Đừng nhắc về anh ấy nhé, của chị Trà My nhé. Đừng ai nhắc về cô ấy. Dòng người hối hả nhìn anh
phải là buồn không các ông ơi? Đúng rồi, mọi người đừng có thả tim. Tiếp theo nhá, tiếp theo. Ai chúng khác hát rồi mà. À, quên mất. Đây nhá, bài này. Bây giờ thấy thiếu. Trải qua bao nhiêu năm thiết tha yêu như vậy mà bây giờ lại xa lạ. Con đường tình giờ anh một mình đánh lặng thinh, nhìn em bước về ta cầm tay vui đùa cùng với ai. Ánh mắt đôi môi ta đã chốt trao, tại sao đến hôm nay lúc hiện tại em đã không còn được nhân này. Bên cạnh người tình mới em đã quên rồi, để anh khoác lên thân mình màu đơn côi. Ta đã từng khá yêu nhau đến muôn đời sau, anh vẫn luôn khắc sâu như hôm nay ân tình phai màu. Còn gì nữa đâu, và đành buông lời những câu ta phải xa rời nhau như hoa kia dần úa màu. Trong lòng buồn dòng lệ rơi, em giờ đã khác đi mà chắc chắn sẽ không còn cơ hội. Đành vậy thế thôi, ân tình này vỡ đôi, anh chúc em luôn nở nụ cười trên môi. Trải qua bao nhiêu năm thiết tha yêu như vậy mà bây giờ lại xa lạ. Con đường tình giờ vinh một mình mà đánh lòng tình, nhìn em bước về ta cầm tay vui đùa cùng với ai. Ánh mắt đôi môi ta đã chốt trao, tại sao đến hôm nay lúc hiện tại em đã không còn được nhân này. Bên cạnh người tình mấy em đã quên rồi, để anh khoác lên thân mình màu đơn côi. Ta đã từng khá yêu nhau đến muôn đời sau, anh vẫn luôn khắc sâu nhưng hôm nay ân tình phai màu. Còn gì nữa đâu, và đành buông lời những câu ta phải xa rời nhau như kia giật úa màu. Trong lòng mỗi khi anh ngắm hoa những dòng lệ rơi, em giờ đã khác đi mà chắc chắn sẽ không còn cơ hội. Đành vậy thế thôi, ân tình này vỡ đôi,
anh chúc em luôn nở nụ cười trên môi em. Ta đã từng hứa yêu nhau đến muôn đời sau, anh vẫn luôn khắc sâu như hôm nay ân tình phai màu. Còn gì nữa đâu, và đành buông lời những câu ta phải xa rời nhau như kia dần quá màu. Trong lòng buồn mỗi khi anh ngắm hoa những dòng lệ rơi, em giờ đã khác đi mà chắc chắn sẽ không còn cơ hội. Đành vậy thế thôi, ân tình này vỡ đôi, anh chúc em luôn nở nụ cười trên môi, và anh chúc em luôn nở nụ cười trên môi. Em chào mọi người, em chào mọi người. Người phản bội à? Ờ đúng rồi, lâu lắm quá, bài đấy của anh Bình. Người phản bội nhá. Ok, sau đây sẽ là về ca khúc Người phản bội của anh Lê Bảo Bình. Màn đêm buông xuống căn phòng lạnh lẽo, anh thấy cô đơn, anh thấy mỏi mệt, và anh nhớ về người, anh nhớ nụ cười của em. Chạy theo những cuộc vui xa qua thâu đêm, và em đã quên đi tình yêu anh trao em. Để giờ đây em mãi bước ra khỏi cuộc đời anh. Anh sẽ chấp nhận hết tất cả những gì, vì anh quá yêu, anh quá nuông chiều. Để em lừa dối, em đã phản bội rồi đổi thay. Anh sẽ tiếp tục sống đêm buông xuống căn phòng lạnh lẽo, anh thấy cô đơn, anh thấy mỏi mệt, và anh nhớ về người, anh nhớ nụ cười của em. Chạy
theo những cuộc vui sao và tơ đêm. Và em đã quên đi tình yêu anh trao em, để giờ đây em mai bước ra khỏi cuộc đời anh. Anh sẽ chấp nhận hết tất cả những điều, vì anh quá yêu, anh quá nuông chiều. Để em lừa dối, em đã phản bội rồi đổi thay. Anh sẽ tiếp tục sống những ngày vắng em, và sẽ tập cho mình một thói quen, để em sẽ hối tiếc về tất cả những gì em đã gây ra. Anh sẽ chấp nhận hết tất cả những điều, vì anh quá yêu, anh quá nuông chiều. Để em lừa dối, em đã phản bội rồi đổi thay. Yeah. Anh sẽ tiếp tục sống những ngày vắng em, và sẽ tập cho mình một thói quen, để em sẽ hối tiếc về tất cả những gì em đã gây ra. Để em sẽ hối tiếc về tất cả những gì. À, em có bài này hay cho mọi người này. Bài này hay này. Đó, một hai bài nữa rồi nghỉ cho mọi người. Bài này hay nè. Chưa, đã bao giờ em thương Vinh dù chỉ một lần hay chỉ là một giấc mơ mà anh nghĩ chưa tồn tại bao giờ. Em đã từng khóc vì Vinh chưa, chắc chưa từng vì anh là người thương. Anh xin dừng để gói ghém thương yêu cất ở nơi mà không một ai biết được. Em ơi Vinh muốn đi cùng em đi hết cái Sài Gòn, ở nơi đó chỉ có anh và em thôi. Nơi yên bình nhất nơi anh muốn, tất cả là sự thật, nhưng điều đó chắc khá là phải không. Bên em giờ đây chắc có hơi ai tràn đầy, anh cứ và những em lại phá cũng bằng không. Và em ơi anh lạnh lắm, anh xa lắm, khi đóng là anh về xa vẫn như em thương anh có được không. Có bao giờ em nhớ anh chưa, đã bao giờ em thương anh dù chỉ một lần hay chỉ là một giấc mơ mà anh nghĩ chưa tồn tại bao giờ. Em đã từng
khóc vì anh chưa, chắc chưa từng vì anh là người thương. Anh xin dừng để gói ghém thương yêu, cất ở nơi mà không một ai nhìn cái gì. Em ơi Vinh Huấn đi cùng em, đi hết cái Hà Nội, ở nơi đó chỉ có anh và em thôi. Nơi yên bình nhất, nơi anh muốn, tất cả là sự thật, nhưng điều đó rất khó đáng phải không. Bên em giờ đây chẳng có hơi ai tràn đầy, anh cứ và những em lại phá cũng bằng không. Em ơi anh lạnh lắm, anh sợ lắm khi đóng lại anh về, giả vờ như em thương anh có được không. Em ơi anh muốn đi cùng em, đi hết đoạn đường gần, ở nơi đó chỉ có em và anh thôi. Nơi yên bình nhất, nơi anh muốn, nhưng điều đó chắc khá đáng phải không. Bên em giờ đây chắc có hơi dài chán à quên. Anh cứ và những em lại phá cũng bằng không. Em ơi anh lạnh lắm, anh sợ lắm khi đông lạnh về, giả vờ như em thương anh có được không. Chỉ là anh đã mơ giấc mơ, không có em bên đời. Kém duyên đi. Xin chào mọi người. Một chiều mưa trong lòng anh thấm bao nỗi sầu, dù không đau nhưng giờ anh vẫn nhớ. Ngày em đi chưa kịp ôm cái ôm ra từ, lệ huyền mi phận hồng nhan kém duyên. Em đi ngang đời anh như gió mây qua trời, đưa đất tay nhưng không thể với lấy, đành vậy thôi nhìn theo người đi khi đã xa mất rồi. Chỉ còn anh về những mộng mơ đành lặng thinh, giờ lòng mang theo những vấn vương, lúc cần kề địch nhớ thương, cứ thật nói ra rồi để nhớ nhau. Lòng nghe thấu mây phần buông nhầm anh mắt say cả đời, dù tình có phương trời biết sẽ không chạm được đến đâu, đành phải mất nhau. Chẳng thể đến gần,
bởi vì em mong manh lắm tựa nhanh hồng đời vòng tay, nhưng tại sao lỡ duyên. Em đi ngang đời anh như gió bay qua trời, đưa đứt tay nhưng không thể vơi lấy, đành vậy thôi nhìn theo người đi khi đã xa một rồi, chỉ còn anh với những mộng mơ đành lặng thinh. Giờ lòng mang theo những một bài hát rất là hay của anh Hưng được mang tên Vẫn Nhớ. Yêu đơn phương mình tôi, nàng đẹp như ngôi sao sáng cao trên trời, nụ cười xinh tươi sáng như hoa hướng dương. Lạnh lùng em bước qua muôn hoa tươi trông theo, còn lại anh ngất ngây trong cơn mơ mình anh. Một cuộc tình mà mình dành riêng cho em, dù năm tháng trôi qua vẫn còn đây. Biết yêu em thương nghe mong em trong trái tim, nhưng không thể nói đến anh yêu em. Hãy bước đi và đừng nghĩ suy, dù cho em không cần anh nhưng anh vẫn cần em. Dù em ra đi thật xa giấc mơ của anh thầm giữ trong con tim bóng dáng của em. Sẽ mãi mơ về em.